lên sáng ngời, tràn đầy niềm tin thắm tươi, chung một niềm vui. Nhịp cầu mới thân thương mới mỉm nỗi bờ. Sân khấu nghệ thuật thức chương trình pháo hoa tầm cao và chương trình nghệ thuật biểu diễn thời trang chào năm mới năm 2014 với sự tham gia các ca sĩ Trang Nam Phương Linh, Võ Hà Tâm và nhiều nhiều ca sĩ nghệ sĩ khác.
Trải bao tháng năm, từ trong khó khăn ta luôn.